Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm bánh bao quả đầu tiên nha. Bánh bao sữa nè. Nhìn y chang như cái trái đào vậy đó. Phần bột thì trắng tinh và mềm xốp. Bên trong thì nó rất là xốp luôn. Mình làm với sữa cho nên là bánh rất là thơm và ngon. Thì mời các bạn cùng xem cách làm nha. Ở đây thì mình dùng bột mì Hoa Ngọc Lan. Các bạn có thể dùng bột mì đa dụng cũng được. Và mình lường 2 chén, vậy là 300g bột nha. Với 300g bột thì mình dùng 150ml sữa. Sữa này các bạn để nhiệt độ phòng, đừng có cho nó lạnh. Mình dùng 50g đường, đường cát trắng, chút xíu muối. Và đây là men khô, men ngọt á. Đường thì mình sẽ cho vào trong sữa luôn, 3 muỗng canh đường nha. Men thì mình lường bằng 1 muỗng cà phê là 3g men, các bạn đừng có cho nhiều quá. Rồi khuấy sơ lên. Để cái phần sữa qua một bên. Mình sẽ cho hết 2 chén bột cho trong thau nè. Cho hết vô luôn. Rồi các bạn cho một chút muối vô. Bánh thì phải có muối á, ăn cái bánh nó mới đậm đà. Và bánh này thì mình làm bằng sữa cho nên là không có cho nhân, bánh ngọt á. Và men bây giờ mình thấy nó cũng hơi nở rồi nè, cho hết vô trong bột. Các bạn sẽ trộn đều từ từ lên nha. Và cái công thức này thì mình cũng có thể áp dụng với bánh bao nhân thịt luôn, cũng y chang vậy nha. Cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ trộn đều lên rồi mình nhồi bột. Cho dầu vô thì bột của mình nó mịn á, khi mà mình nhồi nó dễ hơn. Nhồi chút xíu thì khối bột nó dẻo lại và nó mịn tay vậy nè. Mình sờ vô nó không có dính tay á. Vậy là được rồi, mình sẽ cho nó ra mặt phẳng để nhồi. Các bạn sẽ nhồi kỹ lại khoảng 5 phút nữa. Cái bước nhồi bột này sẽ giúp cho bánh của mình nó mịn hơn và nó nở tốt hơn. Ngoài da thì nó láng. Nhồi khoảng 5 phút thì chia bột ra. Khối bột này thì mình sẽ chia làm 6 cái bánh nha. Là cái bánh của mình nó cũng vừa vừa thôi à, chứ nó không có lớn quá. Bánh bao không có nhân, các bạn làm lớn quá ăn nó ngán lắm. Rồi mỗi một viên bột thì các bạn sẽ nhồi sơ lại. Và mình cho từ ngoài vô trong á. Lẫn cái phần bột vậy đó để cho bên ngoài nó láng hơn. Rồi vo cho nó tròn lại. Để qua một bên. Tương tự thì mình cũng làm y chang vậy với 6 viên bột còn lại. Làm hết rồi mình để qua một bên luôn. Rồi xong rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ đậy kín lại. Mình để trong vòng 10 phút nha. Để cho bánh của mình nó mịn hơn á. Sau 10 phút. Rồi mình sẽ lấy cái bột ra. Bây giờ mình thấy nó hơi nở nhẹ thôi à. Các bạn sẽ lặn từ bên ngoài vô trong tiếp nha. Mình gập bột lại. Làm vậy 2 lần. Để cho bánh của mình khi mà hấp lên nó không có bị chai xẹp. Đây, ở bên ngoài á, mình lặn vậy á, thì thấy nó sẽ láng hơn á. Rồi cũng vo tròn. Để qua một bên. Mình làm hết trơn 6 cái thì cái nào mà làm trước á, các bạn sẽ lấy và mình tạo hình trước nha. Mình thấy nó láng mịn nè. Nó bóng lưỡng luôn á. Rồi bây giờ các bạn sẽ vo nè. Mình vo để trên đầu nó có được một cái đầu, cái mỏ nhọn á. Một cái chớp thật là nhọn nhọn gì đó để nó ra được trái đào. Đó, mình thấy nó nhọn nhọn vậy là được rồi nè. Vo nhẹ nhẹ thôi. Nếu các bạn thích cái chớp nó nhọn hơn á, thì mình cho nó nhọn hơn chút nữa. Mình thấy vậy là vừa ha. Nhìn nó cũng giống rồi nè. Đó, một cái miếng giấy nến hoặc là cái miếng giấy A4 á, các bạn cắt ra. Rồi mình để qua một bên. Vậy là đã xong một trái đào rồi đó. Và để cho nó có khía á, mình dùng cái miếng cắt bột á. Các bạn sẽ để lên một đường nhẹ như nè.
để cho nó ra được cái dạng trái đào. Rồi vậy là xong. Tương tự thì mình làm tiếp cái bánh thứ hai, cũng tạo hình y chang vậy nha. Làm xong hết rồi. Đây là màu thực phẩm thì mình dùng cái màu lá cẩm á. Mình dùng một miếng giấy quét nhẹ lên để có được cái màu hồng hồng á cho trái đào. Nếu các bạn thích màu đậm hơn á thì mình quét nhiều, còn thích màu nhạt thì mình quét lợt lợt thôi. Mình đã tạo hình xong hết rồi nè. Rồi bây giờ chót vô trong xưởng hấp, đậy nắp lại á, để mà mình ủ bột. Thì bánh này mình ủ trong vòng 1 tiếng để cho bánh nó nở. Sau 1 tiếng đồng hồ á, thời tiết nó cũng không có nóng lắm, tùy theo cái nhiệt độ. Các bạn thấy cái bánh mà mình ấn vô á, nó có cái độ đàn hồi và nó nở mềm xốp là được. Bây giờ sẽ cho bánh đi hấp luôn nha. Bắt sẵn nồi nước sôi, các bạn hãy để bánh lên. Và mình sẽ hấp trong vòng 10 phút với lửa vừa. Sau 10 phút á, thì mình tắt bếp rồi cái mình chờ thêm 2 phút nữa hãy mở nắp ra. Làm vậy thì bánh của mình nó không có bị sốc nhiệt, bánh nó sẽ nở đều và nó không có bị chai á. Wow, nhìn ngon quá nè. Bánh nở căng bóng luôn, có màu hồng hồng, bên trên nhìn nó cũng đẹp mắt nữa. Rồi lấy bánh ra nha. Bánh bao này thì các bạn ăn nóng nó sẽ ngon hơn là ăn nguội. Ăn nóng nó thơm lắm. Bánh bao ngọt hay là bánh bao thịt gì cũng vậy, các bạn ăn nóng nó mới ngon. 6 trái đầu tiên. Đây, cái trái này là thấy cưng nhất nè các bạn. Nhìn cái chớp nhọn nó nhọn nhọn ha, rồi xung quanh nó hồng hồng nữa. Nhìn y chang cái trái đào luôn. Và mình ấn vô bột nó đàn hồi tốt nè. Bánh cầm lên rất là nhẹ. Bẻ ra bên trong thì nó xốp mềm. Và phần bột trắng tinh luôn. Bột mà các bạn dùng cái bột hoa ngọc lan thì nó trắng bánh nè. Và mình cho thêm sữa nữa thì giúp tăng thêm cái độ trắng cho bánh. Rất là xốp. Bánh mà các bạn làm mà xốp mềm, mình cầm lên nó nhẹ thì bánh mới thành công. Và một điểm quan trọng nữa là mình lột da được. Dễ dàng luôn ha, là bánh nó mới thành công ngon. Rất là ngon luôn, độ ngọt nó cũng vừa nha, nó thơm mùi sữa. Bánh bột trắng. Và bánh này nếu các bạn thích ăn nhân thì mình làm nhân đậu xanh ngọt nè. Hoặc là mình làm nhân thịt bằm củ sắn cũng ngon nữa. Thì mình cũng có nhiều công thức chia sẻ bánh bao rồi á. Các bạn có thể xem thêm bánh bao trong kênh Alo Trà Vinh. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nha. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày ủng hộ mình, hoàn toàn miễn phí. Xin cảm ơn, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.